chào quý vị và các bạn. Tin chính ngày hôm nay gồm có: Ronaldo im tiếng, Bồ Đào Nha ngược dòng giành chiến thắng phút bù giờ. Tổng thống Na thăm Triều Tiên, phương Tây hẳn phải đứng ngồi không yên vì Moscow đã hứa hẹn điều này. Banh Trần Phương Bình qua đời. Ronaldo im tiếng, Bồ Đào Nha ngược dòng giành chiến thắng phút bù giờ. Dù được đánh giá cao hơn đối thủ nhưng Bồ Đào Nha rất vất vả mới giành 3 điểm đầu tiên ở Euro 2024 sau khi hạ. Xét với tỷ số 2-1 ở bảng F vào những phút bù giờ. Bước vào trận đấu, Bồ Đào Nha thể hiện quyết tâm giành 3 điểm. Đội hình của Bồ Đào Nha được đẩy lên cao, gia tăng áp lực lên hàng thủ của Xác. Tuy nhiên, Séc cho thấy mình không phải là đối thủ dễ bị bắt nạt, nhưng pha phản công nhanh tạo ra rất nhiều khó khăn cho Bồ Đào Nha trong việc phòng ngự. Rất may là không có bàn thắng. Trên hàng công, Ronaldo được đồng đội ưu ái khi liên tiếp cung cấp bóng, tiếc là những pha dứt điểm của tiền đạo này không thể tạo ra bàn thắng. Trước hàng thủ đông người của Séc, Bồ Đào Nha thay đổi chiến thuật từ tấn công trung lộ sang tạt bóng bổng, tuy nhiên hiệu quả không cao. Phút 26, từ pha tấn công bên cánh phải, Bruno Fernandes căng ngang thuận lợi vào vòng cấm, Leo băng vào dứt điểm nhưng không trúng bóng. Phút 32, Bồ Đào Nha có cơ hội tuyệt vời để mở tỷ số khi Ronaldo đối mặt với thủ thành Didrik Stenek trong tư thế thuận lợi. Ronaldo lại dứt điểm quá tệ. Cổ động viên Bồ Đào Nha không tin vào mắt mình khi chứng kiến Ronaldo bỏ lỡ cơ hội tuyệt vời này. Sang hiệp 2, thế trận vẫn thuộc quyền kiểm soát của Bồ Đào Nha. Trước sức ép lớn của Bồ Đào Nha, sẽ có cụm phòng ngự để chờ thời cơ phản công. Thủ thành Didrik Stenek và các đồng đội liên tiếp làm nản lòng các chân sút Bồ Đào Nha. Phút 62, từ pha phản công nhanh, Séc đã có bàn thắng mở tỷ số đầy bất ngờ. Lucas Robot tung cú sút ra ngoài vòng cấm, bóng đi vào góc xa khung thành, không cho thủ thành Diogo Meirelles từ cơ hội cản phá. 1-0 nghiêng về Séc. Nhận bàn thua bất ngờ, Bồ Đào Nha càng nôn nóng tấn công dẫn đến các đường chuyền đều kém hiệu quả. Sau nhiều nỗ lực ép sân thì cuối cùng Bồ Đào Nha cũng có bàn thắng quân bình tỷ số 1-1 sau tình huống đá phản lưới nhà của Robin Hanak ở phút 67. Phút 73, De Silva tung cú sút kỹ thuật quen thuộc, bóng đi cong nhưng thủ thành Didrik Stenek có pha cứu thua xuất sắc giúp Séc tránh một bàn thua trông thấy. Phút 87, Ruben Dias tạt bóng cho Ronaldo bật cao đánh đầu, bóng đập cột dọc bật ra, Diogo Jota ập vào đánh đầu của đưa bóng vào lưới của Séc. Tuy nhiên, bàn thắng không được công nhận vì trọng tài xác định Ronaldo đã việt vị. Tưởng chừng như Bồ Đào Nha sẽ ra về với 1 điểm trong ngày đầu ra quân thì bất ngờ xảy ra ở phút 90+2. Vừa vào sân thay, người Francisco Conceição đã để bóng cận thành sau đường căng ngang của Pedro Neto, giúp Bồ Đào Nha nâng tỷ số lên 2-1. Kết thúc trận đấu, Bồ Đào Nha giành 3 điểm kịch tính trước Séc ở bảng F Euro 2024. Tổng thống Na thăm Triều Tiên, phương Tây hẳn phải đứng ngồi không yên vì Moscow đã hứa hẹn điều này. Phương Tây hẳn phải đứng ngồi không yên khi nghe tin Nga và Triều Tiên công khai việc xây dựng mối quan hệ thương mại bền chặt. Ông Vladimir Putin đã hứa hẹn điều gì ở Bình Nhưỡng? Tổng thống Na Putin tới thăm Triều Tiên lần đầu tiên sau 24 năm, cam kết thiết lập quan hệ kinh tế bền chặt. Đây là chuyến thăm cực kỳ hiếm hoi, đánh dấu mối quan hệ đối tác đang được đẩy mạnh giữa Moscow và Bình Nhưỡng, củng cố huyết mạch kinh tế. Cụ thể, Tổng thống Na Putin hứa sẽ xây dựng các hệ thống thương mại và an ninh với Triều Tiên mà không bị các nước phương Tây kiểm soát. Ông cũng cam kết ủng hộ mạnh mẽ Triều Tiên trong một bức thư được truyền thông nhà nước Triều Tiên công bố ngay trước chuyến thăm của người đứng đầu nước Nga tới quốc gia Đông Bắc Á này. Bài báo gây sự chú ý khi được đăng tải chỉ một ngày sau khi Moscow và Bình Nhưỡng thông báo ông Putin sẽ thăm Triều Tiên lần đầu tiên sau 24 năm. Trong thư, ông Putin nói rằng Nga và Triều Tiên đã phát triển mối quan hệ song phương và đối tác tốt đẹp trong 70 năm qua, dựa trên sự bình đẳng, tôn trọng và tin cậy lẫn nhau. Người đứng đầu nước Nga cảm ơn Triều Tiên vì đã hỗ trợ chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine, đồng thời hứa hẹn sẽ hỗ trợ Bình Nhưỡng bảo vệ lợi ích của mình, bất chấp những gì ông mô tả là áp lực, tống tiền và đe dọa Mỹ. Chuyến thăm lịch sử của ông Putin kéo dài 2 ngày, 18 đến ngày 19 tháng 6. Cố vấn chính sách đối ngoại của Tổng thống Putin cho biết Nga và Triều Tiên có thể ký nhiều thỏa thuận hợp tác trong chuyến thăm, bao gồm các vấn đề an ninh. Ông cho biết thỏa thuận sẽ không nhằm vào bất kỳ quốc gia nào khác, nhưng sẽ vạch ra những triển vọng hợp tác hơn nữa và sẽ được ký kết. Và tính đến những gì đã xảy ra giữa hai nước chúng ta trong những năm gần đây trong lĩnh vực chính trị quốc tế, kinh tế tất nhiên là có tính đến các vấn đề bảo mật. Theo kế hoạch, chuyến thăm của Tổng thống Putin tới Triều Tiên bao gồm các cuộc thảo luận trực tiếp giữa hai nhà lãnh đạo, cũng như buổi giảng tiệc, chiêu đãi cấp nhà nước, duyệt tội danh dự, ký kết tài liệu và tuyên bố với giới truyền thông. Lợi ích chiến lược và kinh tế. Giới truyền thông quốc tế đánh giá, chuyến thăm của ông Putin tới Triều Tiên đánh dấu việc tăng cường quan hệ ngoại giao và kinh tế giữa Moscow và Bình Nhưỡng. Trong suốt lịch sử, Nga đã duy trì mối quan hệ thận trọng nhưng mang tính hỗ trợ với Triều Tiên, chủ yếu được thúc đẩy bởi các lợi ích chiến lược và kinh tế. Chuyến thăm này sẽ khẳng định mối quan hệ đó và thúc đẩy tiềm năng tăng cường hợp tác song phương trong nhiều lĩnh vực khác nhau như thương mại, năng lượng và công nghệ quân sự. Đối với Triều Tiên, bằng cách thúc đẩy một liên minh như vậy, nước này sẽ duy trì được huyết mạch kinh tế quan trọng trước các lệnh trừng phạt quốc tế nghiêm ngặt.
cho phép họ giảm bớt một số áp lực kinh tế do Liên Hợp Quốc và các cường quốc phương Tây áp đặt. Bởi vậy, một trong những tác động trước mắt của chuyến thăm là khả năng làm suy yếu sức mạnh trừng phạt quốc tế đối với Bình Nhưỡng. Theo đó, bằng cách thiết lập các kênh thương mại và tài chính mạnh mẽ với Nga, Triều Tiên có thể giảm bớt một số áp lực kinh tế đã làm tê liệt nền kinh tế của nước này. Tuy nhiên, giới quan sát cũng cho rằng thực tế này rất có thể sẽ gây ra phản ứng mạnh mẽ từ các quốc gia phương Tây, có khả năng dẫn đến các vòng trừng phạt hoặc biện pháp ngoại giao mới chống lại cả Nga và Triều Tiên. Liên minh châu Âu, EU và các cường quốc khác cũng có thể tham gia những nỗ lực này, tìm cách duy trì tính toàn vẹn của khuôn khổ trừng phạt quốc tế và ngăn chặn sự xói mòn tính hiệu quả của nó, đặc biệt là trong việc gây ảnh hưởng đến chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng. Xét tới ý nghĩa quốc tế trên phạm vi toàn cầu, chuyến thăm Triều Tiên của ông chủ điện Kremlin phản ánh mục tiêu chiến lược rộng lớn hơn của Nga trong việc khẳng định ảnh hưởng và thách thức sự thống trị của Mỹ trong các vấn đề quốc tế. Do đó, bằng cách liên kết chặt chẽ với Triều Tiên, Nga đặt mục tiêu mở rộng phạm vi địa chính trị và tạo ra đối trọng với quyền bá chủ của phương Tây. Chiến lược này có thể làm suy yếu các biện pháp trừng phạt quốc tế, được đánh giá là có thể truyền cảm hứng cho các quốc gia khác đang bị trừng phạt như Iran hay Venezuela, tìm kiếm các liên minh tương tự, từ đó làm phức tạp thêm quan hệ ngoại giao và kinh tế toàn cầu. Hơn nữa, chuyến thăm đã làm nổi bật động lực thay đổi của các liên minh quốc tế, nơi các khối quyền lực truyền thống đang ngày càng bị đặt câu hỏi và xem xét lại để đáp ứng với thực tế địa chính trị đang biến động không ngừng. Ngoài ra, chuyến thăm còn phản ánh chiến lược lớn hơn của Nga nhằm thách thức sự thống trị của phương Tây và định hình lại các liên minh toàn cầu, trong đó chú trọng kinh tế. Vì vậy, cộng đồng quốc tế được cho là đang theo dõi chặt chẽ những diễn biến và phản ứng này để duy trì sự ổn định và đảm bảo hiệu quả của cơ chế trừng phạt toàn cầu. Chuyến thăm này là lời nhắc nhở rõ ràng về sự phức tạp và mối liên kết giữa các quan hệ và hành động quốc tế đương đại. Trong đó, hành động của một quốc gia có thể gây ra tác động sâu rộng, không chỉ đối với kinh tế mà còn tới hòa bình và an ninh toàn cầu. Agribank Trần Phương Bình qua đời. Ông Trần Phương Bình là một lãnh đạo kỳ cựu trong giới ngân hàng Việt Nam. Ông qua đời khi đang thi hành án tù chung thân sau khi để xảy ra loạt sai phạm tại Ngân hàng Đông Á. Đêm ngày 18 tháng 6, nguồn tin của tri thức News cho biết ông Trần Phương Bình, cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á, Đông Á Bank, đã qua đời ở tuổi 65. Ông Bình qua đời khi đang thi hành án tù chung thân sau khi để xảy ra nhiều sai phạm tại Ngân hàng Đông Á trong giai đoạn ông làm lãnh đạo. Ông Trần Phương Bình sinh năm 1959 là một trong những lãnh đạo kỳ cựu của giới ngân hàng Việt Nam và là người đã gắn bó với Ngân hàng Đông Á từ những ngày đầu thành lập. Năm 1998, ông Bình đảm nhiệm vai trò Tổng Giám đốc Đông Á Bank rồi làm Phó Chủ tịch Ngân hàng từ năm 2013. Trong suốt thời gian này, dù không nắm giữ vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị, ông Bình vẫn được xem là người đứng đầu, trực tiếp điều hành nhà băng này. Đến tháng 8 năm 2015, ông Bình bị Ngân hàng Nhà nước đình chỉ chức danh Tổng Giám đốc Ngân hàng sau khi công bố kết luận thanh tra, trong đó chỉ ra nhiều vi phạm về quản lý tài chính, cấp tín dụng của Ngân hàng Đông Á trước năm 2012. Ngày 13 tháng 8 năm 2015, Ngân hàng Nhà nước ra quyết định đặt Ngân hàng Đông Á vào tình trạng kiểm soát đặc biệt. Đến tháng 12 năm 2016, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Phương Bình. Trong các năm 2022 đến 2023, cựu Tổng Giám đốc Đông Á Bank liên tục bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Tòa án Nhân dân Thành phố Hà Nội tuyên phạt về các tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động các tổ chức tín dụng với tổng các bản án là tù chung thân. Về Ngân hàng Đông Á, nhà băng này có vốn điều lệ 5.000 tỷ đồng, hiện thuộc nhóm có quy mô vốn thấp nhất hệ thống. Ở thời điểm cách đây 10 năm, 2014, báo cáo tài chính cho biết, ngân hàng có vốn chủ sở hữu đạt 5.642 tỷ đồng và tổng tài sản đạt trên 87.000 tỷ đồng. Ngân hàng Đông Á nổi tiếng khi là một trong 22 ngân hàng được cấp phép kinh doanh vàng cuối năm 2012, đồng thời là một trong 5 ngân hàng được tham gia kinh doanh vàng tài khoản nước ngoài khi đó. Ngoài việc chi tới hàng trăm tỷ đồng đầu tư vào vàng, Đông Á Bank khi đó còn làm ra cả ATM có chức năng bán vàng tự động.